Chào mọi người, hôm nay mình làm một video về cấu tạo của máy hạ inverter. Đây, cấu tạo máy hạ inverter. Lần trước mình cũng đã có một video rồi, video là nói về các khối bên trong, các khối như thế nào. Hôm nay mình sẽ chi tiết luôn, đo kiểm các dạng tín hiệu, các dạng điện áp phía bên trong máy luôn. Đây, mình nhắc lại, máy hạ inverter là gì? Mình là một bộ nguồn, và inverter là gì? Inverter là một quá trình biến đổi từ DC thành AC, có nghĩa là quá trình biến đổi từ điện áp một chiều thành điện áp xoay chiều. Đây mà trong đây chúng ta có một cái bộ nguồn inverter đây, nhỏ xíu như thôi, là một bộ nguồn inverter. Đây là thông số, đó là 12V 0,8A. Đấy, bạn thấy không? Đây, ra một nguồn inverter, chúng ta tháo nó ra đây. Đấy, đây nó cũng có biến thế, nó cũng có đây, nó cũng có phần đẩy kéo của biến thế này. Đây là IC tích hợp tự động sẵn trong đây, tích hợp phép rồi luôn. Đấy, cũng có chỉnh lưu ngõ ra, có chỉnh lưu ngõ vào đây, chỉnh lưu ngõ vào tạo ra nguồn 300V DC. 300V DC này được đẩy kéo bởi con IC tích hợp này, có biến thế đây. Đây, biến thế đây, chỉnh lưu DC. Đấy, chúng ta vẽ một cái đơn giản đây. Chúng ta có một cuộn biến thế ở đây nha, các bạn nhìn thấy cho rõ nha. Đây, biến thế đây, đây biến thế đây, đây biến thế đây, qua một cái công tắc chuyển mạch đây, thấy một công tắc chuyển mạch đây. Đây, chúng ta sẽ thay vì chúng ta ấn vào đây nè ha. Đấy, đây là mát, đây là nguồn cộng của chúng ta đây. Đấy, ấn ở đây. Đấy, nếu mà chúng ta làm một cái biến thế cơ đây, biến thế tần số 50Hz đây, tần số 50Hz đây, biến đây là một cái biến thế cơ chúng ta 15V đôi đây, để làm sao để mà tạo ra một cái nguồn điện áp cảm ứng ở đây. Thì tần số 50Hz có nghĩa là đây mình sẽ vẽ ra cái dạng sóng của cái dạng sóng tín hiệu, dạng sóng của tín hiệu đây. Đây 50Hz có nghĩa là đây là dạng sóng đây. Đây mình sẽ cắm cái điện vào đo cho các bạn thấy rõ luôn thế nào là cái dạng sóng mà 50Hz, gì người ta nói 50Hz 60Hz gì là nó chả biết đó là cái gì đây. Thì đây mình sẽ đo đây, mình sẽ đo ở đây, mình sẽ đo cái ngõ ra đây, cái ngõ ra của cái biến thế nguồn 15V đôi nè, von đôi đây, đồng hồ bật qua thang đo AC. Đấy, mình sẽ dùng oscillo đây, oscillo mình sẽ đo kiểm cái dạng sóng như thế nào là 50Hz, thế nào là 60Hz. Khi các bạn đã hiểu rõ cái thuật ngữ mà inverter, thuật ngữ tiếng Anh đó là inverter, nghĩa là nghịch lưu, thì hiểu rõ thuật ngữ chỉnh lưu nghĩa là converter đấy. Đấy, chỉnh lưu là một quá trình biến đổi từ nguồn điện AC thành nguồn điện DC. Đấy, chúng ta cắm điện vào đây, biến thế đây, cắm vào, ta sẽ đo coi được cái dạng sóng thế nào là 50Hz đây. Đấy, 50Hz thế nào là 50Hz, tần số rất là thấp đây, 50Hz đây, đây thấy rõ quan nhìn vô oscillo bên đây. Đấy, 50Hz đây, nó là dạng sóng sin 15V đây, đồng hồ chúng ta là 15V, nó phải chính khoảng 16V đó, đồng hồ có sai số tí. Đấy, đây là một cái dạng sóng sin đây, nguồn 15V rồi, 15V đây. Đây là điểm bán kỳ dương đây, bán kỳ dương, bán kỳ âm đây, bán kỳ dương, bán kỳ âm đây, trở lại âm đây, lên dương trở lại phía bên đây, giống bên đây, có nghĩa là đây cái khoảng quay lại bên đây, có nghĩa là đây trong vòng, có nghĩa là tần số 50Hz đó, có nghĩa là cái dạng sóng sin này nè, trong vòng 1 giây á, nó lặp lại 50 lần. Người ta gọi nó là định nghĩa nó là cái tần số á. Tần số là gì? Tần số là cái khoảng là số lần lặp lại của tín hiệu trong một đơn vị thời gian là 1 giây. Đấy, thì có nghĩa là dạng sóng sin này đây, bán kỳ dương rồi bán kỳ âm này, trong vòng 1 giây lặp lại là 50 lần, tương ứng với cái biến thế cơ của chúng ta nè. Nghĩa là trong vòng 1 giây, nếu mà chúng ta có một cái biến thế, bóng biến thế đó, anh em bóng biến thế là biết rồi, trong vòng 1 giây á, sẽ có một dòng điện nó chạy qua đây, chạy tới, chạy xuống đây, nó chạy lên đây 50 lần đó, thì nó tạo ra dòng điện mà có một cái dòng điện mà chạy qua dây dẫn đó, dòng điện xoay chiều mà chạy qua dây dẫn thì sẽ tạo ra cảm ứng từ, từ cảm ứng từ đó sẽ tạo ra dòng điện cảm ứng
dòng điện cảm ứng nó sẽ tạo ra một điện áp cảm ứng. Đấy, đó là nguyên lý của biến thế. Đấy. Rồi, inverter này cũng giống hoàn toàn như vậy thôi, nhưng mà cái tần số này người ta nâng lên cao lên. Đấy, tần số này không phải là 50 Hz nữa, người ta sẽ nâng lên hàng kHz. 50 kHz là gấp 1000 lần, 100 kHz là nó gấp 2000 lần. Đó, người ta sẽ nâng cái tần số sóng sin này nè. Đấy, nâng cái tần số sin oxydo chúng ta đo 50 Hz nè, nâng lên 1000 lần, 2000 lần. Đó, đối với 1000 lần là máy sử dụng IGBT và 2000 lần là đối với sử dụng máy MOSFET này. Vậy, chúng ta sẽ đo kiểm dạng tín hiệu ở đây. Đấy, tín hiệu phát xung đây. Thì cái dạng sóng, cái dạng mà xung mà nó phát ra là 100 kHz hay là 50 kHz ở đâu ra? Thì là đây là chính là cái IC phát xung này nè. Khi chúng ta cấp nguồn cho nó với đầy đủ điều kiện mà nó mở xung á, thì IC này sẽ mở xung. Để mở ra một cái xung, một cái xung có tần một cái tín hiệu có điện có tần số là 100 kHz. Đấy, tín hiệu đó là sẽ được kích dẫn cho khối công suất phía bên đây. Đây, chúng ta có một cái biến thế đây. Đây là một bộ, chúng ta mô phỏng cái bộ nguồn nhà inverter nhỏ xíu chúng ta hồi nãy. Đây là đây. Nó có một con IC tích hợp dao động này, nó sẽ đẩy kéo biến thế này. Mình vẽ nó là cái công tắc này. Trong vòng 1 giây á, nó sẽ đẩy kéo nó nhịp cái công tắc này khoảng 100.000 lần. 100.000 lần nha, chứ không phải là 1 lần 2 lần. Trong vòng 1 giây á, 100.000 lần, rất là nhanh. Tay con người không thể nào bấm với tốc độ trong 1 giây, bấm giỏi lắm được 5 lần 10 lần thôi, chứ sao bấm được 100.000 lần như thế này. Đấy, 100.000 lần. 100.000 lần. Đấy, 100.000 lần nó đẩy nó nhấp. Đây, nghĩa là nó dẫn 100.000 lần. Đấy, khi chúng ta đã hiểu được cái nguyên lý bộ nguồn này thì chúng ta qua đây rất là nhanh. Đấy, trong vòng 1 giây thì trong một giây á thì cái con công suất này nó dẫn 100.000 lần, nó đẩy cái 100.000 lần. Và trong vòng 1 giây thì các biến thế này đó nó được đẩy kéo 100.000 lần, nó sẽ tạo ra một cái dòng điện cảm ứng và điện áp cảm ứng phía bên đây. Thì trong vòng một giây đây phải có một cái tín hiệu 100.000 tần số 100.000 lần. Đây, tín hiệu đây là xoay chiều, nó được chỉnh lưu bằng cái diode. Các bạn nhớ là diode này là diode xung nha. Nó chỉ là tần số cao chứ không phải là diode nào cũng được nha. Đối với cái mà chỉnh lưu mà 50 Hz chúng ta sử dụng diode thì tần số thấp thì nó chịu được. Đây, còn khi mà để qua được cái diode chỉnh lưu phần bên đây á là phải diode tần số cao, diode xung. Đấy, như vậy chúng ta thay một diode bình thường vào thì nó không chạy được, nó sẽ chết ngay lập tức. Không phải đấy, nó cũng có thể là chết không lập tức, nhưng mà nó không chạy được, nó không sử dụng được đối với tần số cao như thế này. Khi mà chúng ta đã hiểu rõ nó chạy như thế nào đấy, thì đấy khi nào chúng ta tiến hành sửa chữa, mình thay thế linh kiện á, chúng ta sẽ biết ngay chỗ cái phần đây là tín hiệu tần số cao như thế nào thì chúng ta sẽ thay những linh kiện đây. MOSFET thì tần số 100 kHz đây. Đó. Rồi, bên đây hôm nay là chỉnh lưu đi. Mình sẽ bắt vào cái phần chỉnh lưu nhỏ phía ở đây. Chỉnh lưu này từ một cái nguồn 15V đôi để tạo ra một nguồn DC đây. Nguồn DC này thì nó có biên độ là nó khoảng là 20V. Chúng ta dùng đồng hồ VOM chúng ta đo, bật qua thang đo DC nha các bạn. Để thang đo AC không đâu được, tại vì ở đây là nó chỉnh lưu mà nó chưa có lọc tụ nên nó còn nhấp nhô, nên đồng hồ mình đo nó nhảy lung tung lắm, nó không có chính xác. Đấy, chúng ta phải bật qua thang đo DC đây. DC chúng ta đo ở đây, giá trị đó đây là được là 20,6V, coi như là 20V đi. Thì nó nhờ một cái mạch phía bên ở trong này, dùng IC3843 đây, FET đây, cuộn dây, tụ điện, nó nâng lên 24V. Chúng ta đo ở phần trong đây, phần trong là cái phần ngay đây, cái phần mà xuống đóng le bên đây đây, thì nó ra là nguồn 25V đấy. Đấy, 25V nha. Khi mà chúng ta cấp vào ở đây sau chỉnh lưu thì nó chỉ có 20V thôi, ở đây là đủ 25. Đây là 25V đấy. Rồi 25V này nó được dùng để nuôi cho các phát kích đây. Khi mà phát kích đang chạy đây thì chúng ta đo điện áp ở đây là nó là 13.6. Đây là tín hiệu xung nha, chứ không phải là tín hiệu DC nha. Không phải tín hiệu một chiều nha, nó là tín hiệu xoay chiều đấy. Chúng ta đo oscillo chúng ta thấy nó ra 13.6, nhưng mà nó là tín hiệu xoay chiều. Đồng hồ của chúng ta nó đo được đó, cái dạng đó là nó đã tính bù trừ ở phía trong rồi. Chúng ta lại oscillo đây, chúng ta thấy dạng sấm xung đây.
nó rất là tần số cao. Rồi cái chỉnh lại chúng ta thấy được đấy, số 100 kHz đấy, mình đã tính rồi đó, 100 kHz đấy. Đó là một cái dạng tín hiệu, dạng sóng của một tín hiệu trên đầu con phét này nè. Đây chúng ta đo đây, nó phải vuông như thế này nó mới được nha, chứ là nó mà nó méo nó không có đều như thế này á là không có được đấy. Rồi ở đây chúng ta cấp một cái nguồn là 24V, mà tại sao chúng ta tạo ra một sóng suông vậy, sóng vuông như thế này? Là cái sóng vuông này ở đâu ra? Cái sóng vuông này là chính là do IC phát xung 3525 chúng ta phát ra, chữ số 11 và chữ số 14. Đấy, chúng ta đo bằng oscillo đây, 11. Đây, số 11 đây, dạng sóng xung chữ số 11 đây. Đó, và 14 đây, chúng ta đo 14 đây. Rồi 14 bên đây. Đấy. Rồi 11 14 này là một cái dạng sóng đây, là hai cái chữ 11 14 đó là tín hiệu ở đây là nó cùng biên độ, cùng tần số nhưng mà nó lệch pha nhau để nó đẩy kéo những cái con phét này nè, con mạch phét là 4 phét này nè, nó đẩy kéo đây. Đấy. Thì đẩy kéo đây hai cái là kéo qua hai màu đỏ nè, qua cái biến thế chia xung đây 16/8. Đây chúng ta sẽ đo cái dạng tín hiệu mà nó qua biến thế chia xung đây. Đấy, biến thế chia xung đây. Đây chúng ta đo đây. Đấy, thì nó ra hình dạng đây. Có nghĩa là trong vòng một giây đó thì sẽ có tín hiệu này nó chạy qua biến thế đó, rồi có nghĩa là biến thế nhỏ này nè. Trong vòng 1 giây nó đẩy cái biến thế nhỏ này 100.000 lần. Đó. Tần số rất là khủng khiếp đấy. Nó nâng cái tần số lên 2.000 lần so với